Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 4 tháng 11 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc tập trận bắn đạn thật ở vùng biển sụp sôi, răn đe 3 kình địch. Mặt khác, giữa lúc tin đồn về chiến tranh Đài Loan đang lây lan như cháy rừng, chính phủ Trung Quốc khẩn cấp dập lửa. Trong khi đó, phái đoàn nghị viện châu Âu tuyên bố đến Đài Loan để giúp bạn bè của chúng tôi. Trên dãy Himalaya, Ấn Độ sắp khai thông vùng tử địa trong cuộc chiến biên giới với Trung Quốc. Một số tin tức đáng chú ý khác, Ukraine cáo buộc Nga duy trì tới 90.000 quân gần biên giới. Pháp không loại trừ trừng phạt kinh tế Anh vì tranh chấp quyền đánh bắt cá. Rơi máy bay chở 7 người ở Nga, hiện trường chìm trong khói lửa. Cận cảnh trực thăng chở chiến binh Taliban phản ứng nhanh với vụ nổ kép ở Kabul. WHO phê duyệt sử dụng khẩn cấp Covaxin của Ấn Độ. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Quân đội Trung Quốc POA từ hôm qua ngày 3 tháng 11 đã bắt đầu tuần tập trận bắn đạn thật trên biển Hoa Đông, giữa bối cảnh căng thẳng cao trào với Đài Loan. Cùng lúc đó, POA cũng đang huấn luyện binh sĩ trên Biển Đông từ hôm Chủ nhật nhằm phản ứng với cuộc tập trận chung của Mỹ và Nhật Bản tại vùng biển sụp sôi này. Cụ thể, nhóm tác chiến tàu sân bay USS Cam Vinson đã tập trận với tàu sân bay trực thăng Kaga của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản. Nội dung tập trận bao gồm phối hợp chiến thuật trên biển và trên không. Đây cũng là lần thứ 9 trong năm nay nhóm tác chiến tàu sân bay Mỹ hiện diện ở vùng biển nhạy cảm xung quanh Trung Quốc. Quay lại cuộc tập trận từ ngày 2 đến ngày 9 tháng 11 của quân đội Trung Quốc trên biển Hoa Đông, một chuyên gia cho rằng Bắc Kinh không nhất thiết răn đe Mỹ và Nhật Bản, nhưng vẫn cho thấy quyết tâm và năng lực của Trung Quốc để bảo vệ lợi ích và tham vọng của mình. Chuyên gia ẩn danh nói với báo South China Morning Post rằng Trung Quốc đang tăng cường tập trận trên biển Hoa Đông, muốn chứng minh hải quân và không quân Trung Quốc luôn sẵn sàng tham chiến khi xung đột bùng nổ và nguy cơ đó đang không ngừng tăng cao. Giới chức Trung Quốc đang khẩn cấp dập tắt tin đồn về chiến tranh sắp bùng nổ ở eo biển Đài Loan nhằm ngăn cản hậu quả khó lường. Tin đồn lan rộng trên mạng xã hội sau khi Bộ Thương mại Trung Quốc hôm thứ Ba khuyến khích mỗi gia đình tích trữ nhu yếu phẩm. Cùng ngày hôm đó, các văn bản được cho là của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA được dân mạng truyền tới nhau, kêu gọi phải tích trữ nhu yếu phẩm vì vấn đề Đài Loan đã đến hồi lửa bỏng dầu sôi. Khi tin đồn lan nhanh như cháy rừng, một tài khoản liên kết với POA đã phủ nhận những lời bịa đặt, khẳng định các văn bản lan truyền trên mạng đã bị theo dệt. Nguồn tin thân cận POA cho rằng dư luận không biết sự thật nên rất dễ giải nghĩa các sự kiện theo hướng sai lệch, dẫn đến hậu quả khó lường. Trên thực tế, dư luận Trung Quốc bàn tán về nguy cơ chiến tranh cũng có lý của họ, khi Bắc Kinh đã gửi kỷ lục hơn 700 chiến đấu cơ áp sát vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan từ đầu năm đến nay, gần gấp đôi so với cả năm ngoái. Hồi tuần trước, lãnh đạo Thái Anh Văn lại phá vỡ một sự thật ngầm hiểu hơn 40 năm giữa các bên khi xác nhận rằng lính Mỹ hiện diện ở Đài Loan. Dù sao, Bắc Kinh vẫn quyết dập tắt tin đồn về chiến tranh eo biển ở thời điểm hiện tại. Đài truyền hình nhà nước CCTV hôm thứ Ba đã giải thích rõ lời kêu gọi tích trữ của Bộ Thương mại, ngầm chỉ trích người dân đã suy diễn quá nhiều một yêu cầu thông thường là khuyến khích các hộ mua sắm nhu yếu phẩm và chuẩn bị cho tình huống khẩn cấp. Yu Xiaoliang, Cục trưởng Cục xúc tiến tiêu dùng thuộc Bộ Thương mại cũng nói, trong năm nay thời tiết khắc nghiệt, thiên tai hoành hành và các yếu tố khác đã dẫn đến giá rau củ tăng cao, ảnh hưởng đến đời sống người dân. Vì vậy cần chủ động tích trữ một số nhu yếu phẩm. Hơn nữa, dịch Covid-19 đang một lần nữa trỗi dậy ở ít nhất 14 tỉnh trên khắp Trung Quốc, khiến nhiều địa phương yêu cầu ở yên trong nhà và đóng cửa một số văn phòng cơ quan nhà nước. Đây là một lý do khác để chủ động tích trữ nhu yếu phẩm. Một phái đoàn các nhà lập pháp thuộc Nghị viện châu Âu đang bắt đầu chuyến thăm 3 ngày ở Đài Loan để giúp đỡ bạn bè bất chấp lời cảnh báo trả đũa từ Bắc Kinh. Chuyến thăm chưa từng có tiền lệ diễn ra khi Liên minh châu Âu EU thúc đẩy quan hệ chặt chẽ hơn với hòn đảo tự trị, đồng thời xem Bắc Kinh là mối đe dọa an ninh đáng lo ngại nhất ở khu vực. Chúng tôi rất vui khi có mặt ở đây để giúp đỡ bạn bè của mình, nghị sĩ Pháp Raphael Glucksmann, người dẫn đầu phái đoàn đã nhấn mạnh khi đặt chân tới Đài Bắc vào hôm qua, ngày 3 tháng 11. Vị quan chức vốn giữ quan điểm cứng rắn với Trung Quốc. Lãnh đạo Thái Anh Văn trước đó đã đăng Twitter hoan nghênh chuyến thăm, kỳ vọng sẽ thảo luận hiệu quả về bảo vệ nền dân chủ và thông tin sai lệch.
Các nghị sĩ thuộc Ủy ban đặc biệt chống can thiệp nước ngoài của Nghị viện châu Âu đã có cuộc gặp với lãnh đạo Tô Trinh Sương của Hành pháp viện Đài Loan vào chiều qua và dự kiến thảo luận với bà Thái Anh Văn vào hôm nay. Người phát ngôn cho văn phòng lãnh đạo Thái Anh Văn, ông Xavier Chang cho biết đây là lần đầu tiên Nghị viện châu Âu gửi phái đoàn chính thức đến Đài Loan. Sự kiện không chỉ có ý nghĩa lớn mà còn chứng minh mối quan hệ hợp tác giữa châu Âu và EU ngày càng sâu sắc hơn. Dù không công nhận Đài Loan là quốc gia độc lập, EU đã ủng hộ các nước thành viên có quyền thiết lập quan hệ với Đài Bắc trong giới hạn nguyên tắc một Trung Quốc. Một năm sau vụ đụng độ chết người với binh sĩ Trung Quốc, Ấn Độ đã luôn tăng cường phòng thủ dọc theo miền biên giới hiểm trở. Trong đó, bang Arunachal Pradesh là một trong những điểm nóng căng thẳng nhất. Địa phương này giáp Tây Tạng và chia sẻ một số di sản văn hóa Phật giáo. Đức Đạt Lai Lạt Ma đã băng qua tiểu bang này khi bị quân đội Trung Quốc tấn công vào năm 1959 và hiện ông vẫn sống ở Ấn Độ. Bắc Kinh cũng tuyên bố chủ quyền đối với Arunachal Pradesh, gọi vùng đất là Nam Tây Tạng và từng giành quyền kiểm soát trong ngắn hạn vào năm 1962. Thời điểm diễn ra chiến tranh biên giới chớp nhoáng nhưng cực kỳ tàn khốc giữa hai bên Ấn Trung. Suốt hàng chục năm qua, Ấn Độ và Trung Quốc vẫn điều động binh sĩ dè chừng lẫn nhau và New Delhi cáo buộc Bắc Kinh đang mở rộng các khu định cư dọc biên giới. Trung tướng lục quân Ấn Độ Manon Pandey cho biết, chúng tôi đã chứng kiến sự phát triển cơ sở hạ tầng nhanh chóng của phía Trung Quốc, vì vậy Ấn Độ cần phải hiện diện binh sĩ đông đảo hơn. New Delhi còn triển khai thêm nhiều tên lửa hành trình, lựu pháo, trực thăng Mỹ Chinook và máy bay không người lái sản xuất tại Israel để giám sát toàn diện vùng biên giới tranh chấp. Tuy nhiên, nơi nguy hiểm nhất ở bang Arunachal Pradesh là thị trấn Tawang, nơi gần nhất với Tây Tạng. Thị trấn được xem là tử địa vì nhiệt độ thường giảm sâu dưới 0 độ C, không khí rất loãng và các binh sĩ thường thiếu oxy để thở. Các tiền đồn quân sự thường bị chia cắt với phần còn lại của thế giới vào mùa đông. Một chỉ huy lữ đoàn lục quân Ấn Độ nói với AFP, khu vực địa lý này có bản chất chống lại con người, nó là bản án tử dành cho những ai không khỏe mạnh, không được huấn luyện và không thể thích nghi với điều kiện núi cao. Dù vậy, Ấn Độ đã có kế hoạch khai thông vùng cấm địa. Theo đó, các kỹ sư lục quân đang xây dựng một tuyến đường hầm khổng lồ ở độ cao 4.000 m so với mực nước biển, dự kiến khánh thành vào năm sau. Đường hầm sẽ liên kết căn cứ tiền tuyến ở Tawang với những căn cứ khác nằm sâu về phía nam, giúp vận chuyển binh sĩ, khí tài và nhu yếu phẩm thuận lợi hơn. Những đường hầm này đồng nghĩa với sự kết nối bất chấp thời tiết, giúp cư dân địa phương có cuộc sống đỡ vất vả hơn và lực lượng an ninh cũng có thể điều động nhanh hơn đến Tawang, trích lời trưởng dự án cho biết với AFP. Bộ Quốc phòng Ukraine cuối ngày 2 tháng 11 tuyên bố Nga đã để lại một số đơn vị quân đội gần biên giới Ukraine, với tổng số binh sĩ có thể lên tới 90.000. Cụ thể, các đơn vị thuộc Tập đoàn 41 của Lục quân Nga đã luôn duy trì hiện diện cách biên giới Ukraine khoảng 260 km. Bộ Quốc phòng Ukraine cho rằng hành động này là nhằm giữ cho mâu thuẫn không nguội lạnh và gây sức ép chính trị với các nước hàng xóm. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Ukraine bác bỏ thông tin Nga gần đây tăng cường tập kết binh sĩ và vũ khí. Trước đó, vào hôm thứ Hai, tờ Politico đăng hình ảnh vệ tinh cho thấy Nga một lần nữa điều động lượng khổng lồ binh sĩ và khí tài đến sát biên giới Ukraine. Điện Kremlin đã bác bỏ cáo buộc, nhưng vào hôm thứ Tư nói thêm Nga sẽ duy trì sự hiện diện trong các vùng lãnh thổ của mình nếu cảm thấy cần thiết. Vào mùa xuân, Moscow có động thái mạnh mẽ dằn mặt Ukraine và phương Tây khi huy động tới 100.000 binh sĩ áp sát biên giới hàng xóm, sau đó căng thẳng lắng dịu và Nga dần rút quân. Bộ trưởng Pháp phụ trách các vấn đề châu Âu, ông Lee Benbon, hôm 3 tháng 11 cho biết vừa bắt đầu các vòng thảo luận với Ủy viên EU Maroš Šefčovič liên quan đến Brexit và quyền đánh bắt ở eo biển Manche. Cuộc thảo luận sẽ diễn tiến nhanh trong tuần này, trích thông báo của Bộ trưởng Pháp trên Twitter. Mâu thuẫn giữa hai nền kinh tế lớn nhất châu Âu leo thang từ tuần trước khi một tàu đánh bắt của Anh bị giữ lại ở cảng của Pháp. Đồng thời, Paris tăng cường kiểm tra xe tải và hàng hóa xuất xứ từ Anh. Các tàu của Anh cũng bị cấm neo tại cảng của Pháp từ nửa đêm thứ Hai ngày 1 tháng 11. Phía Anh cáo buộc Pháp không tôn trọng thỏa thuận hậu Brexit và yêu cầu Paris đề ra giải pháp về vấn đề tranh chấp quyền tiếp cận ngư trường, với hạn chót là hôm nay ngày 4 tháng 11. Về vấn đề này, Bộ trưởng Pháp Lee Benbon sẽ gặp Bộ trưởng Brexit của Anh, ông David Ross tại Paris vào hôm nay. Sau một cuộc họp nội các, phát ngôn viên chính phủ Pháp cho biết tất cả phương án vẫn nằm trên bàn, chưa loại trừ khả năng trừng phạt thương mại. Mọi chuyện rất đơn giản, chúng tôi kỳ vọng Anh Quốc sẽ tôn trọng thỏa thuận Brexit mà họ đã đàm phán trong 4 năm ròng rã và sau đó đặt bút ký kết, trích lời ông Anto cho hay.
Máy bay chở hàng Antonov An-12 của Nga đã đâm xuống vùng Siberia vào hôm thứ Tư, bốc cháy nghi ngút. Máy bay chở theo 7 người đã biến mất khỏi màn hình radar khi vừa ra khỏi trung tâm thành phố Irkutsk, theo Bộ Dịch vụ Khẩn cấp Nga cho hay. Vị trí rơi máy bay cách thủ đô Moscow khoảng 4.200 km về hướng đông. Đội cứu hỏa và cứu nạn đã có mặt tại hiện trường. Một nguồn tin thân cận với quan chức địa phương cho biết có ít nhất 2 người tử nạn. Hãng tin TASS cho biết máy bay thuộc về công ty Rono của Belarus. Quy chuẩn an toàn hàng không của Nga đã cải thiện trong những năm gần đây. Nhưng tai nạn máy bay vẫn xảy ra thường xuyên, nhất là ở các vùng hẻo lánh. Các chiến binh Taliban nhanh chóng bước lên trực thăng, ném vũ khí lên nóc phương tiện để tới hiện trường vụ nổ kinh hoàng vào hôm 2 tháng 11, theo video vừa được công bố trên mạng. Người phát ngôn của cơ quan phòng vệ Taliban cũng chia sẻ video này. Ít nhất 25 người tử vong và 50 người bị thương trong vụ nổ kép ở cổng vào bệnh viện quân y lớn nhất thủ đô Kabul. Bệnh viện nằm ở trung tâm thành phố, có 400 giường bệnh. Tuy nhiên, tất cả các sát thủ đã bị triệt hạ trong vòng 15 phút và bị ngăn không cho tiến vào khu điều trị. Có thông tin một chỉ huy của Taliban cũng thiệt mạng trong cuộc va chạm. Sự việc gieo rắc nỗi khiếp sợ khắp Afghanistan vì các vụ tấn công cực đoan diễn ra thường xuyên sau khi Taliban giành quyền kiểm soát đất nước vào tháng 8. Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn vào hôm 2 tháng 11 đã gửi lô hàng viện trợ 33 tấn giúp cho Afghanistan chống chọi với mùa đông khắc nghiệt sắp tới. Đội cứu trợ đã đến Kabul trên chuyến bay thuê bao và sẽ được phân phát cho những người mất nhà cửa vì xung đột dai dẳng. Cơ quan của Liên Hợp Quốc nói rằng sẽ có thêm 2 chuyến bay cứu trợ nữa vào tuần này, chở theo chăn mền và tắm cách nhiệt. Theo điều phối viên khẩn cấp của Liên Hợp Quốc ở Afghanistan cho biết, năm nay đã có khoảng 18,4 triệu người cần được giúp đỡ tại quốc gia này. Khi mùa đông bút giá đến gần, dự báo 24,4 triệu người sẽ thiếu thực phẩm, mái che đầu, không được chăm sóc sức khỏe và đảm bảo dinh dưỡng. Trước đó, Liên Hợp Quốc ước tính 50.000 người Afghanistan đã mất nhà cửa vì giao tranh ở nhiều tỉnh khác nhau và chạy nạn đến Kabul, nơi mà họ phải sống trong những túp lều tạm bợ, điều kiện vệ sinh bấp bênh. Ngay cả trước khi Taliban giành chiến thắng, đã có hơn 18 triệu người, tức một nửa dân số Afghanistan cần được hỗ trợ nhân đạo. Tổ chức Y tế Thế giới hôm 3 tháng 11 thông báo phê duyệt sử dụng khẩn cấp vaccine ngừa COVID-19 Covaxin, được phát triển bởi công ty dược phẩm Bharat Biotech của Ấn Độ. WHO cho biết nhóm cố vấn kỹ thuật đã xác nhận lợi ích của Covaxin vượt xa nguy cơ và đáp ứng các tiêu chuẩn của WHO về hiệu quả ngăn ngừa COVID-19. Trước đó, quá trình đánh giá bị trì hoãn vì WHO yêu cầu hãng Bharat cung cấp thêm hồ sơ tài liệu để đánh giá giữa lợi ích và nguy cơ của vaccine. Cuối cùng, WHO chính thức đưa Covaxin vào danh sách sử dụng khẩn cấp, khuyến nghị tiêm 2 liều cách nhau 4 tuần cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên. Covaxin đã được sử dụng khẩn cấp ở Ấn Độ từ tháng 1 trước khi hoàn tất giai đoạn thử nghiệm cuối cùng. Sau đó, Ấn Độ cho biết vaccine có hiệu quả 78% ngăn ngừa tình trạng bệnh nặng. Quyết định mới đây của WHO dự kiến sẽ giúp hàng triệu người Ấn Độ đã tiêm Covaxin có thể di chuyển ra nước ngoài. Việc phê duyệt khẩn cấp cũng cho phép hãng dược Bharat bàn giao vaccine cho những quốc gia phụ thuộc vào khuyến nghị tiêm chủng của WHO. Hơn nữa, nhờ được WHO phê chuẩn, Ấn Độ có thể thực hiện nhanh chóng hơn cam kết đối với việc chia sẻ vaccine thông qua Liên minh COVAX, một sáng kiến do WHO khởi xướng, với mục tiêu cung cấp vaccine một cách công bằng hơn cho các nước có thu nhập trung bình thấp. Trước khi tạm ngừng cung cấp vaccine cho nước ngoài để tập trung phục vụ nhu cầu trong nước vào tháng 4, Ấn Độ đã tặng hoặc bán hơn 66 triệu liều vaccine COVID-19, bao gồm Covaxin. Hãng dược Bharat mới đây cho biết đến cuối năm 2021, họ có thể mở rộng sản xuất tới 1 tỷ liều vaccine Covaxin mỗi năm. Công nghệ sản xuất vaccine cũng được chuyển giao cho nhiều công ty ở Ấn Độ và nhiều nước khác. Người biểu tình đụng độ cảnh sát ở thành phố La Hay, Hà Lan vào chiều 2 tháng 11 sau khi chính phủ tái áp đặt nhiều biện pháp chống dịch quyết liệt. Theo truyền thông địa phương, đã có 13 người bị bắt vì xúc phạm, ném đá và bắn pháo hoa vào cảnh sát. Trước đó, Thủ tướng Mark Rutte thông báo từ ngày 6 tháng 11 sẽ sử dụng thẻ thông hành Corona ở nơi công cộng như bảo tàng, phòng tập gym và quán xá ngoài trời. Thẻ thông hành chứa thông tin về cá nhân đã tiêm phòng đầy đủ hay đã xét nghiệm âm tính với virus trong khung thời gian nhất định. Ngoài ra, người dân đến cửa hàng hay các điểm công cộng phải bắt buộc đeo khẩu trang trở lại và người lao động được khuyến khích làm việc ở nhà ít nhất 50% thời gian. Số ca nhiễm đã tăng cao chóng mặt ở Hà Lan hơn một tháng nay khi các biện pháp giãn cách bị dỡ bỏ vào cuối tháng 9. Trong tuần qua, tình hình dịch của Hà Lan nghiêm trọng nhất kể từ tháng 7. Nhiều bệnh viện đã phải ngừng tiếp nhận các ca thông thường để quay về tập trung điều trị COVID-19 khẩn cấp.
Thái Lan, một trong những điểm đến du lịch phổ biến nhất ở châu Á-Thái Bình Dương, đã ban hành lệnh kiểm soát Covid-19 nghiêm ngặt suốt 18 tháng qua. Nhưng từ ngày 1 tháng 11, du khách đã tiêm phòng đầy đủ từ hơn 60 quốc gia, bao gồm Việt Nam, đã được phép tới xứ sở Chùa Vàng mà không cần cách ly. Với người dân thủ đô Bangkok, nhiều ánh mắt đang hướng về Khao San Road. Khao San là một biểu tượng du lịch của Bangkok. Với những người kinh doanh, Khao San đại diện cho hy vọng, trích lời một chủ nhà hàng nói với Reuters hôm 2 tháng 11. Trước đại dịch, đường Khao San vô cùng huyên náo và đầy màu sắc với dòng người đông đúc, hội hè thâu đêm suốt sáng, chúc nhau say ngất với các quán bia vỉa hè, những tiệm bán hàng ven đường, khách sạn giá rẻ. Nói chung là cung cấp đời sống ban đêm cực kỳ sôi động, thu hút cả khách du lịch theo tour và người tự túc. Nhưng khi phóng viên Reuters đến Khao San tối thứ Ba vừa qua, chỉ có vài thực khách ngồi ở nhà hàng, đường phố vẫn chìm trong im lặng, với 90% cửa hàng đã đóng cửa vô thời hạn. Một phụ nữ 38 tuổi cho biết, chúng tôi vẫn ngồi chờ đợi du khách. Trước đây không cần như vậy, mọi người cứ đổ ào ào đến và tự lấy ghế ngồi. Dù tuần này giới chức đã nới lỏng quy định chống dịch, một số biện pháp hạn chế vẫn được duy trì, bao gồm các nhà hàng không phục vụ thức uống có cồn sau 9 giờ tối và quán bar vẫn đóng cửa im lìm. Một nhân viên tiệm làm tóc chia sẻ, tôi nghĩ du khách sẽ đổ kín con đường này trong thời gian tới, chỉ cần không có thêm đợt bùng phát nào nữa. Ở Khao San và Bangkok nói chung, hy vọng đã thắp lên dù vẫn còn mong manh. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại!